Hướng dẫn này sẽ có lợi hơn nếu bạn hiểu rõ một vài khái niệm khác. Tôi có các hướng dẫn về những khái niệm đó như một phần của loạt bài này, nhưng đây là phần tổng quan nhanh về chúng. Đầu tiên, và quan trọng nhất, bạn nên hiểu rằng một trong những khía cạnh khó khăn trong phát hiện đối tượng là đối với một mẫu huấn luyện nhất định. Bạn có nhiều nhãn, ví dụ trong hình ảnh này có nhiều đối tượng. Phần lớn thuộc về các lớp khác nhau và một số thuộc về cùng một lớp. Chúng ta nói rằng thông tin ground truth là biến đổi theo từng mẫu. Chúng ta cũng biết rằng mạng Neuron đưa ra một số lượng dự đoán cố định, và điều này tạo ra một chút xung đột với bản chất biến đổi của ground truth trong phát hiện đối tượng. Ngoài ra, khi chúng ta đưa ra dự đoán, chúng ta thực hiện chúng trên không gian đặc trưng. Chúng ta đưa hình ảnh qua một mạng thường được gọi là backbone và thu được các đặc trưng từ các độ sâu khác nhau. Và sau đó đưa các đặc trưng này qua một mạng Neuron nhỏ gọi là detection head. Mạng này chịu trách nhiệm đưa ra dự đoán về bounding box và nhãn lớp liên quan. Và cuối cùng, bởi vì mạng Neuron được cho là đưa ra một số lượng dự đoán cố định, thiết lập mạng của chúng ta là sao cho đối với mỗi ô hoặc pixel trong không gian đặc trưng, chúng ta kỳ vọng x số lượng bounding box. X này được cố định thành một số nhất định, giả sử là 3, nhưng nó thực sự là một siêu tham số. Ở tôi sẽ sử dụng 3 làm ví dụ, nhưng thực sự nó phụ thuộc vào thiết lập huấn luyện của bạn. Bây giờ tôi có các video chi tiết về những khái niệm này trong loạt bài này. Vì vậy nếu bạn không rõ ràng với bất kỳ khái niệm nào trong số chúng, thì nên xem qua chúng. Đây là bản đồ đặc trưng mức cao có kích thước 13 x 13, và chúng ta đang đưa ra dự đoán trong không gian này. Về cơ bản là 3 mối ô. Hãy nhớ rằng 3 chỉ là một con số mà tôi đang tự nghĩ ra vào thời điểm này. Bạn luôn có thể thiết lập mạng để đưa ra bất kỳ số lượng dự đoán nào bạn muốn. Điều quan trọng là số này sẽ giống nhau cho tất cả các ô trong lưới. Và vì chúng ta đang ở trong một chế độ huấn luyện có giám sát, điều đó có nghĩa là chúng ta cũng cần phải có ground truth. Thông thường, nhãn ground truth có sẵn trong không gian hình ảnh. Bạn có thể thấy bounding box trong hình ảnh này. Hình ảnh có kích thước 416 x 416, nhưng điều đó cũng có nghĩa là chúng ta cần chiếu bounding box ground truth từ không gian hình ảnh sang không gian đặc trưng. Vì không gian đặc trưng là phiên bản thu nhỏ của một hình ảnh, và trong trường hợp này hệ số tỷ lệ là 32. Chúng ta có thể sử dụng nó trên các bounding box ground truth. Về cơ bản, bạn sẽ thu nhỏ tọa độ của bounding box ground truth theo hệ số 32 trong trường hợp này. Đối với các đặc trưng khác mà bạn thu được từ các mức độ sâu khác nhau, các đặc trưng mức thấp hoặc đặc trưng mức trung bình như tôi gọi chúng, bạn sẽ sử dụng hệ số tỷ lệ tương ứng. Và như vậy, đây là bounding box ground truth thu nhỏ trong không gian đặc trưng được căn giữa trên pixel mà tôi đã đánh dấu bằng dấu chấm màu cam. Như đã đề cập trước đây, chúng ta sẽ thực hiện 3 dự đoán bounding box trên mỗi ô, có nghĩa là 3 box sẽ được dự đoán cho ô này, 3 cho ô này, 3 cho ô này nữa. Tôi hy vọng bạn đã hiểu ý. 3 dự đoán trên mỗi ô trong lưới này. Điều đó nói lên rằng, vì chúng ta đang thực hiện huấn luyện có giám sát, để tính toán độ lỗi, chúng ta cần chọn dự đoán cho bounding box ground truth của mình. Và như tôi đã chỉ cho bạn ở đây, có nhiều dự đoán sẽ được đưa ra 3 trên mỗi ô. Bây giờ, phản ứng đầu tiên có thể là so sánh bounding box ground truth với tất cả các dự đoán, và đó sẽ không phải là điều thông minh nhất nên. Lý do đầu tiên sẽ là việc bắt mạng thực hiện quá nhiều dự đoán hội tụ về cùng một ground truth sẽ gây khó khăn. Và thứ hai, ở đây chúng ta có thể có bất kỳ đối tượng nào. Đây là một nhãn hoặc box ground truth khác trong không gian đặc trưng. Bạn có muốn tất cả các dự đoán hội tụ về bounding box này không? Điều này sẽ làm cho việc huấn luyện trở nên khó khăn hơn, và có nhiều khả năng nó thậm chí sẽ không hội tụ. Thì hãy quay lại bounding box ground truth của chúng ta. Cái đang nhấp nháy. Cái ban đầu, cái đầu tiên. Và hãy đánh giá cao rằng ô mà nó được căn giữa cũng sẽ đưa ra 3 dự đoán, và đây là ý tưởng số 1 của chúng ta. Đó là trước hết và quan trọng nhất, đối với bounding box ground truth này, chúng ta không cần xem xét các dự đoán không được căn giữa trên ô này. Và chỉ bằng cách đó, chúng ta đã giảm đáng kể không gian của các dự đoán xuống chỉ còn 3. Vậy đây là một tối ưu hóa tốt, ý tưởng hay,
hay. Nhưng sau đó trong số 3 dự đoán này, chúng ta vẫn nên chọn một. Hãy để tôi viết phát biểu vấn đề một cách thích hợp. Chúng ta có thể nói rằng đối với một ô nhất định, chúng ta cần chọn một trong các bounding box dự đoán trong số 3 để được liên kết với ground truth được căn giữa trên ô đó. Việc lựa chọn ở đây ngụ ý rằng chúng ta cần một tiêu chí. Nhưng khía cạnh khó khăn là ngay cả để áp dụng bất kỳ tiêu chí nào, chúng ta cần một thứ gì đó ổn định. Các dự đoán mà mạng của chúng ta sẽ đưa ra sẽ là vì thiếu một từ tốt hơn, rác rưởi trong khá nhiều lần lặp, và chúng ta cần bounding box dự đoán ngay từ đầu. Đó là ngay cả trước khi quá trình huấn luyện bắt đầu, vì nó sẽ được sử dụng để tính toán độ lỗi. Và đây là nơi ý tưởng thứ hai của chúng ta xuất hiện. Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta bắt đầu với một số bounding box dự đoán kha khá? Kha khá ở đây có nghĩa là chúng ta, con người bạn và tôi, đưa ra kích thước của bounding box dự đoán dựa trên kiến thức trước đây của chúng ta như là điểm khởi đầu. Và sau đó các box này là những box sẽ được tinh chỉnh bởi mạng neuron của chúng ta. Nhưng ít nhất chúng ta bắt đầu với một thứ gì đó khá tốt. Tôi đã phóng to ô này với hộp ground truth được đề cập, và đây là 3 hộp dự đoán với các kích thước và tỷ lệ khung hình khác nhau mà tôi đã tạo. Một lần nữa, lưu ý rằng tại thời điểm này chúng không được dự đoán bởi mạng neuron. Tôi đã nghĩ ra tỷ lệ và tỷ lệ khung hình cho chúng. Và bây giờ chúng ta đã có một thứ gì đó ổn định, mà chúng tôi cũng gọi là prior. Từ prior trong thống kê thường được sử dụng cho kiến thức trước đó mà bạn có, hoặc kiến thức miền mà bạn có, mà bạn đưa vào mô hình của mình để giúp nó. Và do đó, chúng tôi cũng gọi những hộp mà tôi đã tạo là hộp prior. Và bây giờ chúng ta đã có những hộp prior này, hoặc một thứ gì đó ổn định. Chúng ta có thể áp dụng một số tiêu chí để một trong số chúng có thể được liên kết với nhãn ground truth. Và tiêu chí đó được gọi là intersection over union. Tôi có một hướng dẫn về điều đó trong loạt bài này, nhưng nói ngắn gọn, IOU sẽ cho bạn biết hộp nào trong 2 hộp giống nhau, và do đó chúng ta có thể sử dụng nó để so sánh ground truth của chúng ta với mỗi prior này. Và hộp cho IOU cao nhất sẽ là hộp mà chúng ta sẽ liên kết với hộp ground truth của chúng ta. Tức là, trong quá trình huấn luyện, chúng ta sẽ tinh chỉnh hộp đã chọn hoặc hộp prior, và sử dụng nó để tính toán độ lỗi cho ground truth mà nó được liên kết. Hộp mà bạn thấy bây giờ màu cam. Một lần nữa hãy nhớ rằng chúng ta sẽ đặt cùng 3 hộp prior trên tất cả các ô, cho dù những ô đó có chứa ground truth hay không. Trong ví dụ này, tất cả các hộp không được liên kết với ground truth sẽ được liên kết với cái được gọi là lớp background. Những hộp prior này còn được gọi là hộp neo vì chúng ta neo chúng vào đối tượng. Neo, bạn có thể nghĩ như là sự liên kết. Bạn cũng nên coi background là một đối tượng để toàn bộ điều này có ý nghĩa. Hiện tại, hộp neo là một thuật ngữ được sử dụng phổ biến hơn hộp prior. Bây giờ, trong tất cả những thứ mà tôi đã mô tả hoặc giải thích cho đến nay, tôi vẫn chưa giải thích cách tôi xác định kích thước của những hộp neo này. Tôi đã nói rằng tôi đã nghĩ ra một số tỷ lệ và tỷ lệ khung hình cho chúng. Có một số kỹ thuật để thực hiện việc đó, và đó sẽ là chủ đề cho hướng dẫn tiếp theo. Và với điều này, tôi kết thúc hướng dẫn này tại đây. Hy vọng nó đã rõ ràng về hộp neo hoặc hộp prior là gì. Hãy cho tôi biết nếu bạn có câu hỏi nào trong phần bình luận. Và tôi cảm ơn bạn vì thời gian bạn đã dành ở đây. Chúc bạn may mắn với việc học tập của mình. Hẹn gặp lại bạn trong một hướng dẫn khác. Tạm biệt.